Đây là chuyện của Cáo. Tôi bước vào lớp học trước sự ngỡ ngàng của tất cả học sinh trong lớp. Bọn chúng đều mắt chữ A, miệng chữ O nhìn tôi, bởi chúng đang chuẩn bị đến dự tang lễ của tôi. Tôi vốn là một phù thủy, khi đang tìm kiếm thông tin của một con quỷ đã bị thợ săn phù thủy giăng bẫy mà mất mạng. Khi chúng tính tóm lấy linh hồn của tôi để đánh cắp sức mạnh, thì linh hồn đã kịp thoát ra và chạy trốn. May mắn là đang vào tháng 7 âm lịch, âm khí mạnh mẽ nên linh hồn tôi tồn tại được lâu dài hơn các khoảng thời gian khác. Chạy được tầm vài km, tôi thấy một quan tài sơ sài của một cô gái mới qua đời. Tôi liền chạy tới nhập vào thân xác của cô ấy để trùng sinh. Ngay lúc này, một con yêu quái xuất hiện trước mặt tôi, khóc lóc thảm thiết, bảo rằng hãy trả thù cho chủ nhân của nó. Cơ thể tôi đang sở hữu là của Lý Lệ Sầu, một nữ sinh trung học phổ thông. Cô gái này hoàn cảnh khá đáng thương, một cô cha mẹ từ sớm, phải ở nhờ gia đình một người chú. Nhưng họ lúc nào cũng đối xử với cô như người ở. Cô phải làm hết mọi việc trong nhà, từ quét dọn, giặt giũ tới chăm sóc lợn gà, làm ruộng. Đến năm 16 tuổi, khi cô đang ngủ thì bỗng nhiên người chú lèn vào với ý định làm chuyện xấu. Cũng may người dì kịp thời phát hiện, thế nhưng bà ta lại đổ cho cô cái tội quyến rũ chồng mình nên đuổi cô gái ra ngoài đường. Đau đớn và bất lực, cô trở về căn nhà cũ của bố mẹ. Lúc này cô mới biết người chú đã lừa bán hết gia sản của bố mẹ cô để lại. Nó là để nuôi dưỡng cô nên người. Cũng may có căn nhà thì chưa bán được, vì mọi người đồn đoán nơi đó có ma quỷ lộng hành. Vì thế cô đã sinh sống ở đó, mỗi ngày đều tranh thủ vừa đi học vừa bán rau, làm thêm ở quán ăn đêm để trang trải cho cuộc sống. Vậy mà vợ chồng người chú vẫn không buông tha cho cô, thi thoảng vẫn đến chửi mắng đánh đập, vu vạ cho cô tội trộm cắp bất chính. Đến cả khi nghe tin cô qua đời, họ cũng chỉ lặng lặng cho thi thể vào quan tài rồi rời đi, không màng quan tâm đến chuyện khác. Thậm chí còn tặc lưỡi bảo rằng thật xui xẻo, phải sớm kiếm thầy sửa lại phong thủy mảnh đất để có thể bán được. Còn yêu quái tính kể tiếp thì trời đã sáng nên nó liền biến mất vào góc nhà. Nó là một con yêu quái đã được gia đình này cứu mạng từ lâu. Dẫu vậy, pháp lực của nó khá yếu, không thể cứu được bất kỳ ai khi họ gặp nạn. Điều duy nhất nó có thể làm là dọa những kẻ tới mua nhà, làm cho họ không ai dám lấy đi tài sản cuối cùng này. Thế nhưng nó vẫn vô cùng đau khổ và tự trách bản thân khi đã không thể giúp được Lệ Sầu. Tôi nhìn cơ thể mới một lượt, khá xinh xắn, đáng yêu, nhưng không dính chi chít trên mặt và cơ thể những vết thương. Vết thương nào cũng nguy hiểm, không rõ đâu mới là nguyên nhân gây ra sự tử vong của cô ấy. Mái tóc bị cắt nham nhở, vẫn còn dính cả huyết đỏ. Tôi thở dài, không rõ cô ấy đã phải trải qua những chuyện gì. Tôi thử tập trung đọc một câu thần chú. May mắn thay, phép thuật của tôi vẫn còn tồn tại. Những vết thương dần lành lại. Tôi đoán chắc độ 3 ngày nữa tôi có thể hồi phục, mái tóc cũng sẽ dài và suôn mượt. Tôi nhìn căn nhà một lượt, cũ kỹ và rách nát. Nơi này ở lâu, người khỏe mạnh cũng sẽ sinh bệnh mà đuối sức thôi. Bỗng nhiên, một đám người xông vào nhà. Vừa nhìn thấy tôi, họ đã thất kinh hồn vía, bảo rằng có ma. Tôi đoán đây là những người được thuê tới để hoàn tất thủ tục an táng cho Lệ Sầu. Sau đó có tiếng quát của một cặp vợ chồng. Họ hùng hổ bước vào. Ngay khi thấy tôi, họ hốt hoảng ngã nhào ra sàn, miệng cứ ú ớ. Sao có chuyện ấy được? Tôi đoán đó là chú dì của Lệ Sầu nên lên tiếng trước. Chào chú dì. Chuyện là đêm qua, khi cháu chuẩn bị xuống âm phủ thì Diêm Vương bảo rằng dương mạng chưa tận nên đuổi lại về đây. May quá phải không ạ? Bên ngoài, càng ngày càng có nhiều người tụ tập đến trước nhà tôi để ngó xem cô gái vừa chết đi sống lại. Một bà cụ bất ngờ lao tới ôm chầm lấy tôi khóc lóc, miệng cứ không ngừng nói tốt rồi, tốt rồi. Hình như đêm qua, khi tôi chuẩn bị nhập vào cơ thể Lệ Sầu, cũng thấy bà ta đang khóc lóc rời khỏi nhà. Chắc hẳn vẫn sẽ có những người đối xử tốt với cô bé này. Ngay sau đó, một lão thầy bói bước vào. Ông ta nhìn tôi một lượt rồi hỏi vợ chồng người chú: thế giờ có trấn nghiệm căn nhà này nữa không? Ông chú quát: nó sống thì làm sao mà bán được mà trấn với chả yểm. Nói đoạn, ông ta quay sang tôi: Sầu à, con sống lại thì chú cũng rất mừng, nhưng giờ tiền mua quan tài này, thuê người an táng biết phải làm sao đây? Hay ta ghi nợ tiếp cho con nhá. Nhưng con tưởng tiền bán đất đai của bố mẹ con cũng thừa lo mấy cái chuyện này rồi nhỉ? Người gì trở nên gay gắt: cái con bé này, bao nhiêu năm nuôi mày khôn lớn, bọn ta đã phải trả hết bao nhiêu tiền, giờ chỉ còn lại vài triệu tệ, ta còn phải để dành mua nhà cho con trai tao nữa chứ, ai hơi đâu đưa tiền lại cho mày. Người gì bỗng nhiên giật mình trước những câu nói thành thật của bản thân. Người chú nghe xong thì cũng xanh mặt. Hàng xóm xung quanh nghe vậy bắt đầu sầm xì, có người tỏ ra phẫn nộ. Tất nhiên tôi đã lập thần chú chân thật nên hai bạn họ mới phải nói thật ra mọi chuyện như vậy. Mọi người đừng trách chú gì con, tôi lên tiếng.
Có lẽ họ đã hối hận nên chuyển lại số tiền đó cho con thôi. Lập tức, người dì bị tôi thôi miên mở điện thoại chuyển lại số tiền thừa từ việc bán đất của bố mẹ Lệ Sầu cho tôi. Tất nhiên, tôi cũng trở lại cho họ ít tiền, coi như công họ đã nuôi dưỡng cô ấy. Dù cách nuôi dưỡng có tệ thế nào đi nữa, tôi liền giơ điện thoại lên và khoe với mọi người về hành động của chú dì. Người chú lập tức phát điên, tính quát mắng vợ mình, nhưng thấy có nhiều người xung quanh nên đành kéo tay bà ta trở về. Mọi người trong xóm liền chạy lại sờ xem cái người vừa trở về từ cõi chết trông như thế nào. Họ hỏi tôi về những điều tôi đã nhìn thấy. Tôi suy nghĩ một lát rồi bảo, chắc tại cháu thiếu chất kéo dài nên mới bị lả đi. Người chú muốn cướp nhà nên mới không kiểm tra kỹ, cứ vậy cho vào quan tài để sớm mai táng. Chứ làm gì có chuyện chết đi sống lại các cô chú ơi. Mọi người lại càng bàn tán xôn xao, bảo rằng họ thật độc ác. Tôi biết mình nên thận trọng, vì dù tôi trùng sinh nhưng đám thợ săn phù thủy vẫn có thể lùng tới nếu chúng đánh hơi đến chuyện bất thường này. Hy vọng câu chuyện tôi vừa bịa ra sẽ làm mọi người không bàn tán quá sâu về chuyện này, bởi vì tôi có quá nhiều mối phải đi trả thù. Trước cái nhìn ngơ ngác của đám bạn trong lớp, tôi khẽ mỉm cười. Diêm Vương cho mình sống lại để kéo cái đứa hại mình xuống trước. Cậu biết đấy, tháng 7 có hồn mà, cơ hội của vong linh. Các ánh mắt dần đổ dồn vào Hồng Uyên. Tôi nhanh chóng nhận ra đó là kẻ cầm đầu nhóm bắt nạt Lệ Sầu. Cô ta trở nên hung dữ, xông về phía tôi. Cô ta tính vùng tay tát tôi thì lập tức bị tôi điều khiển hành động khiến cô ta tát vào lâm mạch, một tay sai đắc lực của cô ta. Cô tát khiến cả hai đều ngỡ ngàng, nhưng cô ta cũng lập tức bình tĩnh lại, lao về phía tôi gằn từng chữ. Vậy thì chắc tao phải lôi mày xuống địa ngục lần nữa rồi. Tôi cười nửa miệng. Nếu mày đủ bản lĩnh. Tôi hất tay, lập tức cô ta quỳ xuống trước mặt tôi. Tôi vội vàng tỏ ra ngỡ ngàng. Ôi Uyên Uyên, tôi biết bạn thấy có lỗi vì đã bắt nạt tôi, nhưng không cần phải quỳ như vậy đâu. Dứt lời, tôi vui vẻ trở về bàn học, còn mấy đứa tay sai vội vàng chạy tới đón Uyên dậy trong sự bực bội. Vẫn biết Lệ Sầu là nạn nhân của bạo lực học đường, nhưng tôi vẫn có chút ngỡ ngàng khi nhìn thấy bản học của cô ấy. Nó bị viết chi chít những từ ngữ thoá mạ, thậm chí có những chữ được tạo thành bởi vết dao hoặc vật cứng khiến nó không thể tẩy đi. Trên đó có một bó hoa hồng trắng, tôi khẽ cầm lên, ngửi một chút. Đóa hoa lập tức lụi tàn trước sự ngỡ ngàng của những đứa trong lớp. Đúng lúc này, một cô bạn dễ thương chạy tới ôm chầm lấy tôi. Mắt cô ấy ướt nhòa, bảo rằng tôi còn sống thì tốt quá rồi. Có vẻ đó là An An, người bạn thân nhất của Lệ Sầu. Nhìn mái tóc bị cắt nham nhở và vẫn còn dính những vết kẹo cao su, tôi biết rằng cô ấy vừa bị đám du côn bắt nạt. Vì bảo vệ cho Lệ Sầu mà cô ấy cũng đã phải chịu những ngày tháng cay đắng. Nhưng thôi, chuỗi ngày như vậy sắp kết thúc rồi. Ngay sau đó tôi nhìn thấy Hồng Uyên đang uất hận nhìn chúng tôi từ xa. Tôi lập tức lao thẳng tới chỗ nó rồi đánh cho nó một cái đau điếng. Nó hét lên ngỡ ngàng, lao vào giật tóc tôi, nhưng lập tức ré lên đau đớn. Bàn tay nó bỗng nhiên bè bét máu. Nó nhìn lên đầu tôi, hãi hùng khi thấy mái tóc đã hóa thành một loạt lưỡi dao sắc bén. Nó gào thét tên của mấy đứa tay sai, nhưng không thấy ai trả lời. Sau đó nó thấy âm thanh của mình cứ nhỏ dần rồi biến mất. Đúng lúc này, một cái gương xuất hiện trước mặt. Nó hãi hùng khi thấy đôi môi của mình đã bị khâu lại. Ngay sau đó, một cái kim xuất hiện, tính khâu mắt của nó lại. Ngay khi cái kim chọc vào mắt, nó đã giật mình hét lên trong tiết học khiến cả lớp giật mình. Chỉ riêng tôi thì không, vì đó chính là ma pháp của tôi. Nhưng ảo ảnh của tôi đâu thể dễ dàng dừng lại như vậy. Ngay khi đám tay sai chạy lại hỏi han nó đã cầm lấy cây bút đâm loạn xạ khiến chúng nó phát hoảng. Tôi biết lúc này Uyên chỉ có thể nhìn thấy trước mắt là những quái vật đáng sợ. Thế nhưng khi tôi lục lọi tâm trí của cô ta, tôi chỉ thấy cô ta là kẻ chuyên bắt nạt Lệ Sầu, xấu tính. Nhưng cái chết của Lệ Sầu thì không liên quan đến cô ta, bởi ngày Sầu qua đời, cô ta đã đến thăm bà của mình. Nhưng dù sao, cái chết về tinh thần cũng đủ để hành hạ một cô gái còn đang đi học rồi. Tôi quyết định chuyển sang tâm trí của những kẻ khác trong nhóm bắt nạt. Điều kỳ lạ là ký ức của bọn chúng cũng đều chỉ dừng lại ở việc bắt nạt Lệ Sầu những hôm trước. Lớp học trở nên hỗn loạn bởi sự điên khùng của Uyên, nên tôi quyết định bỏ ra ngoài hít thở. Bất chợt một nam sinh nhìn thấy tôi rồi trở nên sợ hãi ngã nhào ra sau. Hắn chắc chắn liên quan tới chuyện này rồi. Tôi lập tức lao vào tâm trí của hắn ta, nhưng chỉ thấy trong đó một màn đêm tăm tối âm u. Khi tôi đang ngơ ngác bước đi, những bàn tay đen đúa ma quái bỗng nhiên xuất hiện từ tứ phía, giữ chặt lấy tâm trí tôi. Tôi vội vàng loại bỏ phép kiểm tra tâm trí. Ngay khi tôi rời khỏi thế giới tâm trí, những tiếng hét kinh hoàng vang lên. Nam sinh kỳ lạ kia đã rời xa thế giới, máu chảy ra ào ào từ hốc mắt, tai, mũi, miệng. Cậu ta đã bị ma thuật đen sát hại. Kẻ làm được điều này chắc hẳn pháp thuật không chỉ mạnh mà còn khá ác độc. Tôi liền nhìn xung quanh, một kẻ kỳ lạ lập tức biến mất như cơn gió, chỉ để lại cho tôi một sự rùng mình tới đáng sợ. Vậy là sự ra đi của Lệ Sầu
có liên quan tất cả ma thuật hay sao? Tôi xem lại bát tự của Lệ Sầu, thấy rằng cô ấy có ngày sinh thuần âm, ngày qua đời cũng là thuần âm. Tôi liền kêu yêu quái ở góc nhà ra hỏi chuyện thêm. Hắn bảo chiều tối thấy người ta đem quan tài có Lệ Sầu nằm sẵn ở trong vào trong nhà. Lúc này linh hồn cô ấy không thấy đâu. Lão nghĩ rằng linh hồn cô ấy đã được vãng sinh vì sinh thời phải chịu quá nhiều đau khổ nên cũng không suy nghĩ nhiều. Lúc sau thấy tôi trùng sinh vào cơ thể của cô gái thì chỉ nghĩ đến chuyện nhờ trả thù cho cái chết oan ức của cô gái nên cũng không quan sát kỹ cơ thể của cô ấy. Tôi quyết định ngồi thiền, bỗng nhiên phát hiện trong đầu cũng như tứ chi, cột sống bị ghim một loạt kim thép. Loại kim này người phàm hoàn toàn không thể phát hiện ra. Đó có thể là lý do khiến tôi gặp khó khăn khi tiếp cận nam sinh ở trường, cũng như khiến kẻ đáng nghi chạy trốn nhanh chóng. Tôi lập tức tập trung dòng năng lượng phép thuật để hết những cái kim ra khỏi cơ thể. Yêu quái kinh ngạc khi thấy 9 cái kim đen xì bị bắn ra ngoài. Nó thốt lên: Bùa chú hắc ám, một trong những ma thuật đáng sợ và độc ác nhất. Theo đó, những kẻ độc ác sẽ lựa chọn những nạn nhân thích hợp, sát hại rồi bắt nhốt linh hồn của họ. Cơ thể của họ sẽ bị chúng ám bùa đinh, khiến linh hồn không thể siêu thoát, mãi mãi trở thành một nguyên liệu cho chúng luyện bùa. Đúng lúc này, tâm trí tôi đột nhiên xuất hiện một ảo ảnh. Theo đó, Lệ Sầu đang bị trói cùng 6 cô gái khác quanh một cái vòng tròn. Trung tâm bọn họ là một viên đá màu tím kỳ quái. Lúc này, xiềng xích của Lệ Sầu khẽ tan biến. Cô ấy nhìn tôi, mỉm cười, rồi khẽ tan biến trong ánh hào quang rực rỡ. Vậy là loại bỏ bùa đinh đã giúp linh hồn của Lệ Sầu thoát khỏi xiềng xích mà được vãng sanh. Tôi trở về thực tại, vội vàng vẽ hình ảnh mình vừa nhìn thấy cho yêu quái. Hắn ta vừa nhìn thấy, sắc mặt đã tối sầm đầy lo lắng. Hắn ta bảo đó là trận đồ thất nữ. Theo đó, pháp sư sẽ bắt nhốt linh hồn của 7 cô gái trình nữ vào trận pháp. Tốt nhất là người có ngày sinh thuần âm. Còn phần cơ thể sẽ dùng bùa chú để kìm kẹp linh hồn, khiến nó không thể siêu thoát. Khi vào trận đồ, những ma nữ sẽ bị ép buộc sinh ra oán khí, nuôi dưỡng cho một viên ngọc quỷ. Với viên ngọc này, pháp lực của những kẻ sở hữu trận đồ có thể thực hiện những phép thuật hắc ám độc ác nhất, loại bỏ tính mạng của một con người hay một phù thủy, ác quỷ một cách dễ dàng. Có lẽ tôi đã bị kẻ sở hữu trận pháp ấy làm hại nên mới mất mạng dễ dàng như vậy. Giờ đây, với việc linh hồn Lệ Sầu được giải phóng, trận pháp kia đã suy yếu đi nhiều. Nếu dự đoán của tôi là đúng, hắn thậm chí còn đang bị 9 cái đinh kia nguyền rủa ngược lại. Thế nhưng sau vụ này, chắc hẳn hắn sẽ kiếm một linh hồn trinh nữ khác để thay thế cho Lệ Sầu. Vì thế tôi nên tìm 6 nạn nhân của hắn để có thể hóa giải được cho họ. Như vậy trận pháp cũng yếu mà tôi cũng có khả năng hạ gục được hắn. Bỗng nhiên những ký ức của 9 cái đinh phong ấn được trả lại. Thì ra nam sinh kia chính là người đã làm hại Lệ Sầu. Hắn cũng thuộc nhóm những kẻ hắc ám, nhận nhiệm vụ tiếp cận Lệ Sầu, làm cô ấy tin tưởng để dễ bề hành động. Chiều hôm đó, hắn đã rủ cô tới nhà của mình để cùng làm bài tập. Và trong lúc cô không để ý, hắn cùng đồng bọn đã ra tay sát hại, mặc cho cô gái van xin thảm thiết. Ký ức dừng lại khi linh hồn của Lệ Sầu bị kéo ra khỏi cơ thể. Những tên đồng bọn khác đeo mặt nạ nên tôi không thể nhận ra bất kỳ ai. Tuy nhiên, có một kẻ trông giống với tên thợ săn đã đánh lén tôi. Tôi đang dần tin rằng những kẻ làm hại Lệ Sầu và làm hại mình đều là một. Tôi đoán sau khi làm hại cô gái, chúng đã yểm bùa đinh vào cơ thể Lệ Sầu, rồi làm giả hiện trường giống như cô ấy đã tự ý rời khỏi cuộc đời. Cô bé vốn không được thương yêu nên đám tang diễn ra thuận lợi theo mong muốn của hội ma thuật đen. Trong lúc tôi đang suy tư, bất chợt cánh cửa bật mở. An An hung dữ lao về phía tôi, miệng hét liên tục: Trả Lệ Sầu cho ta! Cô ấy bảo cô ấy có thể nhìn thấy ma. Vì thế trước đó cô ấy đã trò chuyện được với Lệ Sầu và biết được câu chuyện. Vừa nãy cô ấy đã thấy bạn đến tạm biệt mình nên mới vội vàng tới đây. Tôi và yêu quái nhìn nhau ngỡ ngàng. Trong khi tôi phải phá vỡ xiềng xích thì mới có thể nhìn thấy được Lệ Sầu, cô gái này lại có thể dễ dàng gặp được bạn. Thật sự không phải là một năng lực tầm thường. Cô ta quay sang nhìn yêu quái, có chút ngỡ ngàng nhưng rồi nhanh chóng quay về phía tôi. Vậy là cậu ấy đã đầu thai, phải không? Đúng vậy, cô ấy thật hạnh phúc khi ít nhất còn có cô là bạn. Thôi được rồi, vậy là những vất vả cũng qua rồi. Dẫu sao cũng cảm ơn anh đã lấy lại chút công bằng cho Lệ Sầu. Hãy dùng cơ thể bạn tôi cho tử tế, nếu không tôi sẽ không tha cho anh đâu. Khi An An tính trở về, tôi liền cất tiếng: Hay cậu giúp những cô gái bị làm hại giống Lệ Sầu được không? Họ cũng rất đáng thương, không được siêu thoát. Tôi bắt đầu kể về trận đồ thất nữ.
Theo đó, bên cạnh Lệ Sầu, linh hồn của 6 cô gái khác đã bị đám xấu xa bắt nhốt để làm trận pháp, giúp chúng thực hiện những âm mưu đen tối. Suy ngẫm một lúc, An An nhận lời. Chúng tôi lập tức kiểm tra thông tin về những nữ sinh mất tích hoặc qua đời trong thời gian gần đây. Trong đó có một nữ sinh cũng ở cùng trường với Lệ Sầu đã qua đời trước đó tầm 2 tháng vì đuối nước. Nhưng kỳ lạ là ở một cái mương, nước chỉ đến bắp chân. Sau đó có câu chuyện rằng do cô gái này chơi bời say rượu nên mới xảy ra chuyện đáng tiếc. Có lẽ sợ mang tiếng gia đình nên chuyện ma chay được thực hiện khá nhanh gọn. An An bảo rằng mình biết phần mộ của nữ sinh này vì trước đây ra thăm mộ người thân, có gặp mẹ của nữ sinh đến thắp hương cho con gái. Chúng tôi quyết định đến nghĩa trang của xóm ngay trong tối. Vừa đi, An An vừa cảm ơn tôi chuyện trả thù vợ chồng người chú độc ác giúp Lệ Sầu. Nó bảo rằng từ ngày livestream được phát, không chỉ người trong làng mà cả những mối làm ăn cũng tuyệt giao với họ. Có lẽ sắp tới họ phải rời xứ chứ khó lòng kiếm sống ở đây được nữa. An An nhắn nhủ tôi, trong trường còn mấy kẻ hay bắt nạt người khác nữa. Rất mong tôi sang tuần có thể xử lý chúng, coi như đó là cách trả công cho nó. Tôi lập tức nhận lời. An An bảo mình có thể nhìn thấy ma từ bé. Có người trông đáng sợ, cũng có người trông đáng yêu. Do vậy, vì sợ hãi nên nó luôn tìm cách làm tránh. Bóng ma của Lệ Sầu là linh hồn đầu tiên mà nó trò chuyện. Sau một hồi đi lại trong nghĩa trang, chúng tôi đã đến được trước ngôi mộ của cô gái kia. An An nhìn quanh nhưng chỉ thấy những linh hồn của những ngôi mộ khác, chứ không thấy cô gái. Tôi liền đưa ảnh của nữ sinh cho An An nhìn, rồi bảo cô ấy chạm tay vào mộ, cố gắng kết nối với linh hồn. Đột nhiên, một bóng trắng hiện ra trước mặt chúng tôi, khuôn mặt hoang mang. Mấy người là ai? Sao lại triệu hồi tôi tới đây? Chúng tôi đến giúp chị, hãy cho tôi biết mọi người hiện đang ở đâu. Tôi không nhớ nữa, đó là một nơi rất sâu và tăm tối. Nhưng mọi người không cần lo đâu, tôi thoải mái với nơi này. Chị nói gì vậy? Chị sẽ bị nhốt ở đó mãi đấy. Thì sao chứ, đầu thai cũng chắc gì đã có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Bây giờ ở đây tôi được tự do, thoải mái, thậm chí có thể phát huy những sức mạnh kỳ diệu. Chắc hẳn cô ghen tị với khả năng của chúng tôi nên mới muốn phá hoại. Chị bị điên rồi. À, nhớ rồi. Cô chính là cái đứa hay trò chuyện với con bé thứ 7, khiến nó đầu thai, làm sức mạnh của chúng tôi suy giảm. Mau đền một người khác cho ta. Không phải người cũng có ngày sinh thuần âm hay sao? Tao chọn mày. An An sợ hãi lùi về sau. Tôi lo lắng tiến lại hỏi có chuyện gì. Nó kể lại mọi chuyện. Không ngờ một trong những linh hồn lại chọn phục tùng cái ác thay vì muốn siêu thoát. Đúng lúc này, mặt đất bỗng nhiên rung chuyển. Từ các nấm mộ, những thây ma từ từ trồi lên. Trong đó có cả thây ma của nữ sinh kia. Chúng hung tợn nhìn chúng tôi đầy thù hằn. Và tôi để ý xa xa ở trên một cái cây có một kẻ lạ mặt đang theo dõi mọi chuyện. Tôi lập tức tạo thành những quả cầu lửa tung về phía chúng. Chúng vốn chỉ là những cái xác không hồn. Tôi không thể dùng khả năng điều khiển tâm trí mà xóa bỏ sự kết nối giữa chúng với kẻ ra lệnh. Thế nhưng những quả cầu lửa của tôi cũng chỉ có thể làm chậm chân của chúng một chút, chứ không hoàn toàn có thể khiến chúng bị thương tích. Thấy mọi chuyện không ổn, tôi liền bảo yêu tinh xông về phía tên lạ mặt ở trên cây. Với phép di chuyển tức thời, ông ta lập tức có mặt tại đó, quật ngã tên lạ mặt. Thế nhưng hắn lại có sức khỏe vô song, ngay lập tức vật ngã yêu tinh khiến ông ta cũng bối rối. Tôi cũng dần không thể tạo ra đủ quả cầu lửa nên bị những tên xác sống đẩy ngã xuống đất, dần dần đè lên người tôi. Đúng lúc này, những tên xác sống khác cũng đang giữ lấy An An. Bỗng nhiên, cô ấy dần dần bay lên giữa không trung, đôi mắt vô hồn. Sau đó, một làn sóng phát ra từ người cô ấy khiến tất cả xác sống đều trở về với lòng đất. Gã làm mặt bỗng nhiên cũng mất đi sức mạnh vô địch. Thấy chuyện không ổn, gã tính bỏ chạy, lập tức bị yêu tinh dễ dàng quật ngã rồi giữ lại. Ngay lúc này, An An rơi tự do xuống đất. Tôi vội vàng chạy lại đỡ cô ấy. Cô gái này thật sự có nhiều phép thuật kỳ lạ. Khả năng hóa giải ma pháp là một loại phép hiếm, ít thấy có người sử dụng. Phép thuật này khá mạnh, có thể loại bỏ sức mạnh của đối phương dễ dàng. Lúc này An An cũng tỉnh lại. Tôi và cô ấy nhanh chóng chạy đến chỗ yêu tinh. Tôi đưa tay lột mặt nạ của tên lạ mặt. An An hốt hoảng khi nhận ra đó chính là thầy giáo thể dục mới chuyển tới. Tôi nhanh chóng dùng phép sự thật lên người hắn để biết về kế hoạch của hội hắc ám. Thế nhưng những ngôn ngữ được phát ra đều bị niêm phong khiến chúng tôi không thể nghe được. Tôi liền bảo An An đối mặt với kẻ lạ mặt, cố gắng loại bỏ những ma thuật đang niêm phong gã ta. Thế nhưng đúng lúc này, một tiếng chuông kỳ lạ vang lên.
Cả làm mặt cứ vậy mà bị bốc cháy trước sự kinh hoàng của chúng tôi. Xa xa vang lên những tiếng người dân. Do đó chúng tôi nhanh chóng rời khỏi nghĩa trang để tránh dính vào phiền phức. Chúng tôi đưa An An về nhà, sau đó cũng trở về ngôi nhà của tôi để tìm kiếm thêm thông tin về sức mạnh của An An. Nếu sử dụng tốt sức mạnh của cô ấy, tôi tin chúng tôi có thể sớm loại bỏ đám người hắc ám này. Chúng tôi dự định ngày mai sẽ đi tìm ngôi mộ của một nữ sinh khác trong trận pháp để có thể hóa giải nó. Đang kiểm tra các cuốn sách ma thuật, tôi bỗng thấy mọi thứ xung quanh mình tối sầm lại. Yêu Tình vội vàng chạy đến đỡ lấy tôi. Tôi thấy linh hồn mình đau như bị hàng ngàn cái kim châm vào. Ngay sau đó tôi cảm thấy những đường dây kết nối của mình với cơ thể cũ. Tôi cứ vậy bị kéo ra khỏi cơ thể của Lệ Sầu. Trong ảo ảnh của mình, tôi thấy những kẻ hắc ám đang sử dụng ma pháp lên cơ thể tôi. Có lẽ vụ va chạm ở nghĩa trang đã khiến chúng phát hiện ra tôi nên mới dùng cách này để ngăn chặn tôi. Tôi muốn sử dụng phép thuật nhưng linh hồn đang chênh vênh giữa hai cơ thể nên không thể làm gì. Yêu Tinh nhìn thấy linh hồn tôi như vậy vô cùng lo lắng. Sau đó chúng dùng lửa ma pháp để thiêu thi thể của tôi. Với ngọn lửa này, ngay cả phần linh hồn cũng sẽ thành tro bụi. Và sự thật là tôi đang thấy linh hồn của mình đang dần dần tan biến vào hư không trong cơn đau thấu tận tâm can. Có lẽ kế hoạch trả thù lần này không thành công rồi. Khi linh hồn tôi đang dần tan biến, tôi bỗng thấy An An lao tới đẩy tôi trở lại cơ thể. Quái vật giật mình khi thấy tôi bừng tỉnh. Tôi vội bảo ông ta mang quả cầu pha lê đến cho mình. Tôi lập tức làm phép. Hình ảnh của An An hiện ra. Linh hồn cô ấy đang bị giam giữ trong trận đồ thất nữ. Nhìn thấy tôi, cô ấy vui mừng ra mặt. Mau cứu tôi ra khỏi đây. Nếu qua nửa đêm, tôi sẽ hoàn toàn kết nối với trận đồ này. Chúng đã phát hiện ra nếu tôi ở trong trận đồ, không ai có thể phá vỡ trận đồ này nữa. Giờ cô đang ở đâu? Tôi hỏi. Tôi không nhớ nữa. Cô ấy có chút hoang mang. Tôi vừa ngồi vào phòng thì bị chúng làm bất tỉnh rồi đưa đi. Được rồi, hãy kết nối với tôi xem sao. Tôi bảo quái vật đưa bản đồ đến cho mình. Sau đó tôi bảo An An cùng tập trung. Linh hồn hai chúng tôi bỗng xuất hiện một dòng năng lượng kết nối. Sau đó bàn tay còn lại của tôi chỉ vào một điểm trên bản đồ. Đúng lúc này một sóng năng lượng xuất hiện khiến quả cầu pha lê vỡ vụn. Tôi bảo quái vật nhanh chóng chuẩn bị hành trang để đi giải cứu An An. Chúng tôi theo vị trí trên bản đồ đi tới một đồi thông ngoại thành. Để tránh bị phát hiện, chúng tôi quyết định giấu xe ở dưới đồi rồi cùng nhau leo lên. Để nhanh hơn, tôi quyết định uống viên thuốc hóa nhỏ thành tí hon chui vào trong túi của quái vật. Còn ông ta cứ vậy băng qua các ngọn cây để tìm đến xào huyệt của đội hắc ám. Chúng tôi đến một cabin giữa rừng thông. Bên cạnh có hai kẻ đeo mặt nạ canh chừng. Xung quanh cabin được dán những lá bùa bảo vệ. Thuốc thu nhỏ hết tác dụng, tôi trở lại kích thước cũ. Tôi quan sát để ý thấy những lá bùa được chia ở 7 góc. Mỗi góc là một viên pha lê tím. Sức mạnh của chúng khá lớn nên tôi khó lòng loại bỏ được từ bên ngoài. Tôi liền tập trung vào tâm trí của một trong hai tên lạ mặt. Theo đó tôi khiến cho gã nghĩ rằng những viên pha lê chính là những viên đá phép thuật trong truyền thuyết. Những viên đá giúp các phù thủy có sức mạnh vô song. Thế là hắn tiến lại nhặt một viên pha lê lên. Đúng lúc này tấm chắn bảo vệ bị phá bỏ. Yêu quái sử dụng di chuyển tức thời đưa tôi vào trong. Hai bọn tôi nhanh chóng hạ gục hai tên canh gác. Sau đó chúng tôi mở cửa cabin. Bên trong là một dãy hành lang dài dằng dặc với rất nhiều phòng ở hai bên. Chúng tôi thận trọng bước vào. Mỗi căn phòng trong cabin lại mở ra một thế giới kỳ lạ. Có lẽ nếu hoàn thành xong trận đồ thất nữ, đám hắc ám sẽ tiến đến các thế giới này để đánh cắp sức mạnh, tiêu diệt những ai không nghe theo chúng. Tôi liền thả dây buộc tóc của An An xuống sàn, sau đó đọc một thần chú. Cái dây cứ vậy lăn nhanh tới một căn phòng ở gần cuối hành lang. Cánh cửa bị khóa chặt. Rất may tôi có chút đồ nghề phá khóa nên nhanh chóng xử lý được nó. Bước vào bên trong, chúng tôi bắt đầu đi xuống một cầu thang khá dài. Nó xoắn tít và trải xuống rất sâu. Tôi phải tạo ra những ánh lửa ma chơi để tỏa sáng cho mình. Sau một thời gian, chân của chúng tôi đã đến một mặt phẳng trải dài. Tôi nhìn xung quanh, nhận ra xung quanh đây là những buồng giam, và ở trong một buồng giam là cơ thể của An An. Tôi bảo quái vật tạm lánh ra một bên, còn mình mở cửa buồng giam tiến vào. Ngay khi tôi đi vào bên trong, một tiếng cười quỷ dị đã vang lên. Cánh cửa lập tức đóng sầm lại. Tôi nhìn về phía trước, nhận ra đó chính là tên thợ săn phù thủy đã hại mình. Tôi tính điều khiển tâm trí gã, nhưng phép thuật đều bị một sợi dây trên cổ ngăn lại, khiến tôi đau đớn mà ngã quỵ xuống sàn. Ngay sau đó, tôi thử vung một quả cầu lửa về phía gã,
nhưng bị cánh cửa chặn lại khiến tôi suýt cháy mất một phần tóc. Ngay lúc này, quái vật lao vào gã lạ mặt, giật đứt dây chuyền của gã rồi ra hiệu cho tôi. Tôi lập tức thi triển khả năng điều khiển tâm trí. Thế nhưng ngay khi tôi xâm nhập vào hệ thần kinh của gã, một tiếng chuông đã vang lên khiến toàn thân gã nổ tung. Tôi có một chút choáng váng, khung cảnh trước mặt tôi thấy yêu tinh đã bị bắt lại, rồi sau đó một đám kỳ quái kéo cả tôi, quái vật và cơ thể của An An rời đi. Khi tỉnh dậy, tôi thấy mình đang ở trong một căn phòng khá lớn. Trên một bục cao có một kẻ đang ngồi trên một cái ghế bằng vàng, tay hắn đang cầm một quyền trượng tỏa năng lượng hắc ám. Không cần phải đoán, trận đồ thất nữ nằm ở trong viên pha lê lớn của quyền trượng. Bên dưới là một loạt những kẻ lạ mặt, số lượng khá đông đảo. Tỉnh dậy rồi à, phù thủy? Tên cầm đầu cất tiếng. Những kẻ đeo mặt nạ lập tức quay sang nhìn tôi. Tạo ra hẳn một đội quân phân thân thế này chắc cũng không phải dễ dàng ha, tôi nói lớn. Trong nháy mắt, gã đã xuất hiện trước mặt tôi. Một lực rất mạnh quanh hắn khiến tôi bị đẩy vào góc tường. Ai mà biết được, cái phép vốn chỉ giúp ta trốn chạy, giờ đây lại sắp trở thành chúa tể bóng tối à? Nhưng sao người biết ta có sức mạnh đó? Vì ta là phù thủy mà, ta có thể biết những sức mạnh đó. Thêm nữa, dù bọn chúng đeo mặt nạ, nhưng ta vẫn có thể nhìn xuyên qua chúng. Nói ta nghe, ngươi định làm gì? Với sức mạnh của trận đồ thất nữ, ta sẽ khiến những kẻ nhân bản được tồn tại lâu dài, có sức mạnh, chứ không phải yếu đuối như bây giờ. Từ đó, ta sẽ tấn công sang các thế giới phép thuật khác, đánh cắp những phép thuật tối thượng nhất, cuối cùng trở thành chúa tể hắc ám. Một kế hoạch thật đẹp. Cảm ơn vì lời khen. Vì thế ta sẽ có món quà cho người. Đó là người sẽ là kẻ đầu tiên ta sát hại bằng sức mạnh thất nữ. Yên tâm, lần này cả thể xác và linh hồn của người sẽ đều tan biến hết. Thôi được rồi, chỉ có một điều ta vẫn còn thắc mắc. Tại sao nữ sinh hôm trước lại muốn ở trong trận pháp như vậy? Vì cô ta yêu ta, muốn cùng ta chinh phục giấc mơ quyền lực này. Hành động đi, yêu quái! Tôi hét lên, khiến gã có chút giật mình. Yêu quái xuất hiện ngay trước mặt, nhưng lập tức bị gã dùng quyền trượng làm cho toàn thân tê dại. Trận chiến ở Nghĩa Trang chắc phải làm lại ha. Nếu người muốn, ta chịu. Quái vật vung nắm đấm nhưng lập tức bị gã làm mặt hất tung vào tường. Trong lúc yêu quái đang kéo giờ, tôi vội chạy đến bên cơ thể của An An, loại bỏ nhanh bùa đinh mà hắn ghim vào cơ thể. Ngay lúc này, đám nhân bản thấy thế, lập tức xông tới, nhưng tôi lập tức tạo một quả cầu lửa lớn bao trùm lấy bản thân và An An. Nhận thấy hành động của tôi, gã làm mặt lập tức tạo dây leo giữ chặt lấy cơ thể của yêu quái, sau đó lao về phía tôi, vung quyền trượng khiến quả cầu lửa của tôi bị trở thành bong bóng xà phòng, vỡ tan tành. Nhưng lúc này, linh hồn tôi đã nhập vào cơ thể An An. Tôi liền thử sức mạnh loại bỏ phép thuật của cô ấy, khiến gã làm mặt có chút lo lắng. Thế nhưng tôi không thể sử dụng phép thuật. Lúc này, đồng hồ đã điểm đến gần 12 giờ đêm. Gã cười gian xảo. Tạm biệt cuộc sống đi. Gã vung quyền trượng về phía tôi, một luồng năng lượng cực mạnh phát ra. Nhưng ngay khi gần chạm về phía tôi, nó đã biến mất. Lúc này, cơ thể Lệ Sầu từ từ bay lên không trung, dần dần hạ cánh xuống đất, nở một nụ cười tự đắc. Vì tôi đã nhập vào cơ thể An An, nên linh hồn cô ấy thoát được khỏi xiềng xích của trận pháp. Từ đó, cô ấy có thể giải thoát cho linh hồn của những cô gái khác, dù họ có muốn hay không. Sau đó có thể thoát ra ngoài, nhập tạm vào cơ thể Lệ Sầu. Ngay lúc này, yêu quái thoát khỏi trói buộc, di chuyển tức thời đến chỗ kẻ làm mặt, đập vỡ quyền trượng của gã. Những linh hồn lóe sáng di chuyển lên cao, đến những vòng sáng rực rỡ đang đợi sẵn. Khi kẻ lạ mặt còn chưa hết bàng hoàng, đội quân của gã cũng dần tan biến. Yêu quái tiến lại gần hắn. Chúng tôi có chuyện riêng cần giải quyết. Trước sự kinh hãi của gã, yêu quái lôi gã đi xình xịch vào bóng tối. Tôi nhìn linh hồn An An mỉm cười. Sau đó chúng tôi trao đổi lại vị trí. Sau cuộc chiến, tôi vẫn tiếp tục con đường học tập của Lệ Sầu. Bên cạnh thời gian học tập, tôi và An An cũng cùng nhau tập luyện phép thuật. Chúng tôi dự định sẽ kiếm thêm thu nhập bằng cách đi trừ tà. Tuy nhiên mọi chuyện có suôn sẻ hay không thì tôi chưa dám chắc.